Chào các bạn, dạo này bạn cảm thấy thế nào? Mình hy vọng các bạn luôn khỏe và có những phút giây hạnh phúc. Tự nhiên dạo này mình chỉ sang thích màu xanh lá cây khủng khiếp. Có phải vì mạng hỏa nên mình thích màu xanh cho nó bớt đi cái sự nóng nảy của sắc mệnh? Hay bởi vì mình đã đọc được ở đâu đó ý nghĩa của gam màu tươi sáng này? Xanh lá cây hay còn gọi là xanh lục là màu sắc đại diện cho cây cối núi rừng. Nó là biểu tượng của sự an toàn nên đèn báo giao thông trên toàn cầu dùng màu xanh lá để hiển thị ý nghĩa an toàn. Xanh lá cây còn là màu của sự tái sinh, tươi mát, là màu sắc chủ đạo do thiên nhiên có mặt ở khắp mọi nơi. Theo quan điểm của người xưa, khi phụ nữ mang thai nên mặc nhiều đồ màu xanh lá cây để được mẹ tròn con vuông. Còn trong phong thủy, xanh lá cây là màu của nghệ thuật, giúp cho ta thư giãn và loại bỏ những tính khí nóng nảy, thô lỗi của con người. Trong ngũ hành thì màu xanh lá cây, nhạt và đậm đều là màu của sự hàn gắn phát triển nếu sử dụng nó về phía đông nam. Đây chính là hướng của hành mộc. Đồng thời, mọi người cũng có thể sử dụng gam màu này ở phía nam thuộc hành hỏa. Xét theo lực tương sinh thì mộc sẽ sinh hỏa nên rất tốt. Bên cạnh đó, người nào thuộc hành mộc và hỏa nếu dùng gam màu này sẽ gặp được rất nhiều may mắn. Khi được kết hợp với màu vàng thì màu xanh lá cây sẽ mang lại sự an tâm và lạc quan cho con người. Còn nếu kết hợp gam màu này với màu trắng sẽ tạo ra được một không gian đẹp, sáng sủa và yên bình. Bạn có bao giờ để ý màu xanh của lá khi trời vừa mưa xong? Nó mơn mởn, tươi mới, sạch sẽ. Màu xanh vốn dĩ là gam màu mát, và sau khi mưa mát lại càng mát. Nó khiến ta hít hà con mắt, cái mũi và cả làn da. Hãy thư giãn tâm hồn, hãy hít thở nguồn oxy tươi mới vô cùng từ những chậu cây màu xanh lá. Màu xanh khi nhìn vào những búp măng, mọng nước, mơn mởn của những chậu sen đá. Mình đã yêu màu xanh khi thấy những mầm cây đang vươn mình khỏi mặt đất để lặng lẽ tìm sự sống. Mình đã yêu màu xanh vô cùng khi ánh mặt trời vừa dập tắt một cơn mưa, sự bừng tỉnh sau khi được gột rửa của những tán cây hay chính tâm hồn mình được gột rửa như thế. Chiều nay có cơn mưa rào, rỉ rít nước mưa, tắm lên mắt môi ta mát lạnh, ướt át. Từng giọt nước len vào kẽ môi, cuốn đi sạch sẽ nụ hôn, bị bỏ rơi bởi nỗi cô đơn vô chừng. Sâu thẳm trong màn mưa, ta không nhìn thấy nữa, ký ức cũ nay hóa hư vô. Mình đã yêu cây, yêu lá, đơn giản chỉ vì màu xanh của nó. Ơ Kìa Station là một quán quen mà mình đã đến đó và tìm về những chậu cây yêu thích. Ta chìm đắm vào thế giới tự nhiên, để đôi mắt phiêu du vào những hình dáng dễ thương xinh đẹp của những chiếc cây như thế này, cũng làm cho cảm xúc được lắng động và nhẹ nhàng, cơ thể như rũ bỏ được sự mệt mỏi của cuộc sống áp lực ngoài kia.